Harmon Kardon Studio 8 đây nhé. Của nó là mờ quá chẳng nhìn thấy gì. Đây Onyx Studio, Onyx Studio 8. Hai con này không nguồn nhá. Giờ tháo ra xem. Này. Thì trước khi tháo thì mình sẽ để hơi cách. Power. Đây nha, sau một lúc tìm kiếm đo đạc thì mình đã tìm ra nguyên nhân nha. Nó là chết cái con tụ đây này. Nó chập này. Cái này này. Cái này chập này. Đây mình đã thay con khác rồi nha. Thay con tụ điện khác. Và bây giờ mình thử kiểm tra xem là nó đã hoạt động chưa. Đây mình đã thay con khác giá trị tương đương này. Đây con này nó chết chập. Giờ là lắp vào để thay thử, để chạy thử xem nào. Ok nhé. Giờ kết nối Bluetooth xem nào.